10 giờ tối, tôi đăng trong nhóm đồ cũ, bán một cái nồi điện nhỏ khi mang đến phòng người mua. Đúng lúc quản sinh kiểm tra phòng, hết cách, tôi đành ôm nồi trốn trong tủ quần áo. Tiếng cãi nhau ngoài kia mỗi lúc một lớn, rồi đột ngột im bặt. Giây sau, một cái đầu lăn đến trước mặt tôi. Thấy cảnh đó, toàn thân tôi run bần bật, thậm chí quên cả thở. Tôi dụi mắt liên tục, để chắc rằng mình không hoa mắt, nhưng cái đầu ấy lại quá thật. Quá rợn người. Người vừa chết là cô gái mua nồi của trong nhóm giao đồ cũ lúc nãy. 10 phút trước, tôi đăng một tin trong nhóm ký túc rằng có nồi mini hàng gần như mới, vẫn chạy tốt, dùng ổn cho phòng nhỏ. Vừa đăng xong, một cô tên 902 dãy 11, Dương Dụ chúng tôi chốt giá rất nhanh. Tôi vừa đến phòng 902 chưa lâu thì quản sinh gõ cửa kiểm tra. Bà quản sinh của ký túc chúng tôi là người cực kỳ cứng nhắc, tính khí nổi tiếng khó chịu. Trong lúc cuống cuồng, Dương Dụ nói tôi trốn vào cái nồi, đợi bà ta đi. Nhưng tôi không ngờ được rằng chỉ vài phút sau, Dương Dụ đã chết. Tôi ghé mắt qua khe tủ, nhìn chằm chằm vào cái đầu kia. Cổ cô ấy lìa khỏi thân, đôi mắt mở to kinh hãi, máu từ cổ tuôn ra. Tôi vội bịt miệng, không dám thở. Nhưng ngay giây sau đó, gương mặt Dương Dụ động đậy, đôi mắt đen sì của cô từ từ đảo qua nặng nề, rồi ánh nhìn ấy dừng lại ngay hướng tủ quần áo tôi đang trốn, cũng là chỗ tôi đang đứng. Đôi môi tái nhợt của cô ấy khẽ run, run rất nhẹ, như thể vẫn còn điều gì đó muốn nói với tôi. Chẳng lẽ Dương Dụ chưa chết? Cô ấy muốn nói gì sao? Không thể nào, đầu đã bị chặt lìa khỏi cổ rồi, não sao còn hoạt động được. Tóc gáy tôi dựng ngược, toàn thân lạnh buốt, không dám nghĩ thêm gì nữa. Nhưng rất nhanh, tôi phủ nhận ý nghĩ đó, vì ánh mắt của Dương Dụ chỉ lóe lên chốc lát, rồi tắt hẳn. Không gian trong tủ chật hẹp, tôi còn nghe rõ tiếng tim mình. Tôi không hiểu vì sao quản sinh lại phát điên giết Dương Dụ, nhưng tôi biết chỉ cần bà ta phát hiện tôi, chắc chắn tôi cũng chết. Nghĩ đến đó, tôi rụt sâu hơn vào góc tủ. Tạch, tạch, đột nhiên, tiếng chân bà ta vang lên. Tôi nghiêng đầu nhìn qua khe cửa, chỉ thấy phần chân dưới dẫm lên vũng máu không hề né tránh, rồi chậm rãi bước về phía ban công. Khi đi ngang qua đầu Dương Dụ, bà ta thản nhiên đá mạnh một cú, cái đầu lăn thẳng đập vào cánh tủ. Tôi hít sâu, suýt ngất vì sợ. Bà ta giết người rồi, giờ chắc định rửa vết máu. Bà ta không biết tôi trốn trong tủ. Chỉ cần chờ bà ta rửa tay, tôi sẽ mở tủ chạy ra khỏi ký túc. Bà ta chắc chắn không kịp phản ứng. Nghĩ vậy, tôi siết chặt nắm tay, chờ bà ta đi xa một chút là lao ra ngay. Tiếng dép đẫm máu kéo lê trên nền nhà, âm thanh rợn người. 1 bước, 2 bước, 3 bước, tôi đặt tay lên cửa tủ. Chính là lúc này, điện thoại tôi chợt reo lên. Tôi giật bắn cả người, vội rụt tay lại. Mở điện thoại ra xem, là tin nhắn lớp trưởng gửi trong nhóm. Thông báo ngày trở lại trường, khốn kiếp, giữa đêm mà còn tắc cả lớp. Muốn hại chết tôi à? Tôi vội bật chế độ im lặng, nín thở, cố giữ im lặng, rồi chui sâu thêm vào góc tủ. 113 0 giờ 3 phút 13 giây 866. Lớn hơn bà ta quay lại, lục tung đồ trên bàn. Làm sao bây giờ? Mồ hôi lạnh chảy khắp người. Nếu không thấy gì trên bàn, bà ta sẽ tìm chỗ khác, rồi thế nào cũng mở tủ. Nếu bị phát hiện, tôi chết chắc. Tôi bịt chặt miệng, không dám thở mạnh, chỉ sợ hơi thở lọt ra ngoài. Tôi run run lấy điện thoại, dùng đầu ngón tay gõ nhẹ, gửi tin cho Dương Dụ trong danh bạ. Chị ơi, xin lỗi nhé. Tôi khựng lại, nghĩ một lúc rồi xóa tin. Thôi, không gửi nữa. Đúng lúc ấy, bà ta dừng động tác, bước lên giường, bắt đầu lục soát chăn gối. Rất nhanh, bà ta cầm điện thoại của Dương Dụ, rồi đứng ngay trước tủ. Phòng trọ bỗng im phăng phắc. Tôi nhìn qua khe cửa, tim muốn ngừng đập. Phần thân dưới bà ta đứng yên, chắc đang kiểm tra tin nhắn. Tin trong điện thoại của Dương Dụ, may tôi gửi không có gì đáng nghi. Chỉ cần bà ta đọc xong sẽ ra ban công rửa vết máu. Tôi chỉ cần đợi lúc đó là chạy. Giờ tôi chỉ có thể nín thở chờ đợi. Trong đầu cứ vang lên cách chạy ra thật nhanh. Bỗng màn hình điện thoại sáng lên, tôi cúi xuống nhìn, là tin nhắn từ tài khoản Dương Dụ. Được rồi, giờ cậu ở đâu? Tôi khựng lại, nhưng ngay sau đó tôi hiểu ra là bà ta đang dùng điện thoại của Dương Dụ gửi cho tôi. Bà ta giết người rồi, không sợ bị phát hiện sao? Đáng lẽ lúc này càng nói, càng để lộ sơ hở. Tên sát nhân này định làm gì? Tôi đoán không ra nổi, giờ chỉ còn cách tạm giữ bà ta lại. Tôi vội trả lời, trễ rồi, tôi về phòng rồi, chuẩn bị ngủ đây. Giây sau phụt, bà ta bật cười. Tôi lạnh toát sống lưng. Sao bà ta cười? Chẳng lẽ bà ta biết tôi nói dối? Hàng loạt suy nghĩ lóe lên trong đầu tôi. Không thể nào, tôi ép mình dừng lại. Nếu biết tôi ở đây, chỉ cần mở tủ ra là có thể túm cổ tôi bịt miệng ngay. Đêm dài lắm mộng, sao phải chơi trốn tìm chứ? Có lẽ bà ta chợt nghĩ gì đó nên mới bật cười. Tôi tự an ủi mình.
Nhưng giết người xong mà vẫn cười được thế này, đúng là đồ bệnh hoạn. Khi tôi còn đang dùng mình, quản sinh ngồi phịch xuống ghế của Dương Dự. Vài phút trôi qua, bà ta ngồi yên không nhúc nhích. Tôi cúi nhìn điện thoại, không có tin mới. Chẳng lẽ bà ta định ở lì tại hiện trường? Nghĩ đến đó, tôi dùng mình một cái. Ký túc xá trường tôi đều là phòng riêng, diện tích cũng không lớn. Nếu tôi liều mạng lao ra, chắc xịt keo cứng ngắc. Chỉ còn một cách, kiếm lý do để dụ bà ta ra ngoài, tôi mới có cơ hội thoát. Chỉ cần rời khỏi phòng 902, tôi vẫn còn cơ hội sống. Tôi thu mình sâu trong tủ quần áo, làm như hướng dẫn trên mạng, soạn tin nhắn cầu cứu, rồi gửi đi. Cảnh sát nhanh chóng phản hồi. Họ dặn tôi phải tự bảo vệ mình, hứa cử người đến ngay. Tôi vẫn không yên tâm, chẳng lẽ giờ chỉ biết ngồi chờ thôi sao? Đúng lúc ấy, màn hình điện thoại sáng lên. Tôi cúi nhìn xuống, trong nhóm đồ cũ, một người tên Trương Cẩn 928 gửi lời mời kết bạn. Hai ơi, cái nồi nhỏ còn không, xin giá nha. Tôi nhíu mày, tắt màn hình. Giờ là lúc nào rồi, tôi đâu còn tâm trí để buôn bán. Nhưng Trương Cẩn đó vẫn lì lợm, gửi tới mấy tin liền. Tôi liếc nhìn qua khe tủ. Quản sinh vẫn ngồi yên trên ghế của Dương Dự. Hết cách rồi, tôi đành gõ lại. Xin lỗi nha, nồi đó bán rồi. Bên kia im một lúc, rồi hỏi, bán cho ai thế? Là Dương Dự, phòng 900, đập đến đó. Tim tôi hẫng một nhịp. Người tên Trương Cẩn này chẳng lẽ quen với Dương Dự đã chết kia? Nghĩ tới vài khả năng mơ hồ, tôi chấp nhận lời mời kết bạn. Chưa kịp hỏi gì, Trương Cẩn đã nhắn trước, xin lỗi chị em, nồi điện là đồ cấm mà. Tôi sợ bị người báo cáo nên mới nhắn riêng hỏi, chắc cô bán rồi phải không? Nếu bán rồi thì thôi vậy. Dương Dự phòng 902 là bạn thân tôi, nghỉ đông này cô ấy cũng ở lại trường. Tôi nhớ cô ấy từng nói muốn mua nồi, nên tò mò hỏi có phải cô ấy mua không. Nếu thật là cô ấy thì tôi định sang ký túc mượn nấu tí đồ. Hi hi, thì ra Trương Cẩn là bạn của Dương Dự. Bảo sao đoán trúng ngay rằng cái nồi tôi bán cho Dương Dự. Nhìn tin Trương Cẩn gửi đến, tôi bỗng thoáng nghĩ, nếu giờ cô ấy đến phòng 902 có thể sẽ chạm mặt quản sinh killer này. Thế thì toang. Tôi vội nhắn ngăn cậu ấy, bảo đừng tới 902. Tại sao? Tôi đến phòng bạn thì liên quan gì cô? Thấy tin trả lời của Trương Cẩn, tôi sốt ruột. Nếu cậu ấy thật sự đến, chắc chắn sẽ chết. Tôi không thể nhìn một người vô tội đi vào chỗ chết. Bất đắc dĩ, tôi buộc phải nói thật. Dương Dự đã bị giết rồi, hung thủ vẫn ở trong 902. Giờ cậu tới là chết chắc. Bên kia im lặng hồi lâu. Cô đùa à? Phản ứng dễ hiểu thôi. Bị một người lạ nói bạn mình chết thì ai mà tin nổi. Bất lực, tôi chỉ đành kể tin tôi đi. Tôi không nói đùa. Khi tôi mang nồi qua, tôi tận mắt thấy quản sinh giết Dương Dự, máu chảy khắp sàn. Tôi sợ chết khiếp. Tin tôi, mau về phòng khóa trái cửa, đừng ra ngoài. Dù nói thế chỉ để cậu ấy tin, nhưng tôi vẫn đề phòng. Tôi không mô tả hiện trường, cũng không hé lộ rằng tôi đang trốn trong tủ quần áo. Tôi sợ Trương Cẩn hoảng loạn, làm điều dại dột. Tôi nhìn thanh tin nhắn phía trên, dòng đang nhập cứ hiện mãi không tắt. Cùng lúc ấy, quản sinh trong phòng như thể đã ngủ quên, không có hành động gì khác. Khoảng 2-3 phút sau, Trương Cẩn nhắn lại cho tôi, chị em tin cô, tôi báo công an rồi, cô phải ở yên trong phòng, đừng ra ngoài, nghe chưa? Tôi thở phào một hơi dài, cuối cùng cũng ngăn được ý định của cậu ấy. Tôi khẽ nhìn qua khe tủ áo. Quản sinh vừa dịch người sang hướng khác. Giờ tôi không thấy bà ta đang làm gì. Cả tôi lẫn Trương Cẩn đều đã báo cảnh sát, giờ chỉ cần chờ họ đến thôi. Nhưng đúng lúc ấy, quản sinh bất ngờ đứng bật dậy. Tôi nín thở nhìn chằm chằm ra ngoài. Bà ta bước qua thi thể Dương Dự, từng bước một, đi thẳng ra cửa phòng. Cộp, cộp, tiếng giày xa dần trong hành lang. Tôi chết lặng. Bà ta đi rồi, bà ta thật sự rời đi rồi. Ở trong tủ quá lâu khiến tôi căng cứng, khó thở nghẹn lại. Bản năng thôi thúc tôi mở tủ chạy khỏi đây. Nhưng ngay trước khi chạm vào tay nắm, tôi chần chừ. Bà ta tuy đã ra khỏi 902 nhưng có thể vẫn ở hành lang. Nếu tôi xông ra mà gặp, chắc chắn là chết. Nghĩ đến cảnh đối mặt kẻ giết người, tay tôi rụt lại. Tôi liếc nhìn điện thoại. Đã 15 phút trôi qua kể từ khi tôi báo cảnh sát, chắc họ sắp tới rồi, phải không? Tôi nuốt nỗi sợ, cúi đầu xuống và bắt gặp đôi mắt Dương Dự trừng trừng. Khoảnh khắc ấy, tôi suýt ngất tại chỗ. Không được, tôi không thể ở cùng xác cô ấy nữa. Do dự vài giây, tôi cắn răng liều. Khi lướt qua thi thể Dương Dự, tôi nhắm mắt lại, lặng lẽ cầu nguyện cho cô ấy, rồi mở mắt bước nhanh ra cửa. Chỉ chốc lát, tôi đã đứng trước cửa 902. Tôi cố trấn an chính mình, áp tai lên cửa nghe ngóng. Ngoài kia chẳng có động tĩnh nào. Tôi lập tức mở cửa. Hành lang trống rỗng, ánh đèn yếu ớt như sắp tắt, chắc chắn không có bà quản sinh. Tôi cắm đầu chạy, lao xuống cầu thang như người điên. Trong tòa nhà tĩnh mịch, tôi nghe rõ nhịp tim đập loạn. Sảnh tầng 1 tối đen như mực. Trước mắt là ổ khóa sắt lạnh ngắt. Tôi bị nhốt trong tòa nhà này rồi, pha khóa mấy lần không được, đành buông tay. Xem ra quản sinh có chuẩn bị sẵn, đã khóa kín lối ra. Muốn tôi chết trong đêm này sao? Phòng trực bà ta nằm ngay tầng 1, có thể quay lại bất cứ lúc nào. Tôi phải rời sảnh ngay lập tức. Nhưng tôi còn có thể đi đâu? Khó khăn lắm mới thoát khỏi 902. Tôi không dám quay lại, chỉ còn cách trở về phòng mình. Không lâu sau, tôi đến trước cửa ký túc 710.
May mắn thay, cả đường đi chẳng thấy bóng quản sinh. Nhìn cánh cửa quen thuộc, nước mắt tôi suýt trào ra. Khi mang nồi cho Dương Dự ở 902, tôi cứ nghĩ sẽ về ngay, nên chẳng khóa cửa, nhưng ngay giây sau đó, cảnh tượng trước mắt khiến tôi lạnh toát. Giường trong phòng 710 đều bị lật tung, đồ đạc trên bàn bị xáo trộn, trên sàn còn vương vài giọt máu. Bà quản sinh đã vào phòng tôi rồi. Nghĩ tới đó, một luồng lạnh chạy dọc sống lưng, chân tôi nhũn ra, ngồi sụp xuống. Một lúc sau, tôi dần tỉnh táo lại, khóa cửa thật cẩn thận. Bà ta tới đây rồi, hẳn sẽ chưa quay lại ngay. Ở đây tạm coi là an toàn. Ngay lúc đó, màn hình điện thoại tôi sáng lên, là tin nhắn của Trương Cẩn. Quên hỏi cậu, giờ cậu ở đâu, an toàn chứ? Tôi khựng lại rồi vội nhắn, tớ ổn. Cậu cũng phải cẩn thận. Ngay sau đó, cô ấy lại nhắn tới, tớ tới tìm cậu nhé, hai người với nhau sẽ an toàn hơn. Nhìn cô ấy hoảng loạn như thế, tôi chỉ biết trấn an, không sao đâu, cảnh sát sắp đến rồi, cứ ở trong phòng đi, đừng ra. Ngay sau đó, Trương Cẩn lại nhắn tới, nhưng nửa đêm thế này, xung quanh im lặng lạ thường, tớ bình thường còn chẳng dám giết kiến. Hu hu, tớ sợ quá, cậu đang đâu thế? Câu đó khiến sống lưng tôi lạnh buốt. Nếu tôi nhớ không nhầm, khi quản sinh rời khỏi phòng 902, tiếng bước chân rõ ràng. Nhưng Trương Cẩn ở tầng 9 lại nói, bốn phía đều im phăng phắc, rốt cuộc là sao? Đầu óc tôi rối tung lên, không dám nghĩ thêm nữa. Đúng rồi, cảnh sát. Tôi sực nhớ ra, đã gần 20 phút từ khi báo án. Giờ một mình trong phòng, không cần lén gửi tin nhắn nữa. Tôi lập tức bấm gọi trực tiếp. Giọng nữ trực tổng đài vang lên, đừng sợ, chúng tôi sắp đến, hãy giữ an toàn cho bản thân. Tôi run run hỏi lại, câu mà tôi vẫn giấu trong lòng. Trừ tôi ra, các cô có nhận thêm cuộc báo án nào không? Giọng cô gái bên kia dứt khoát, không. Trường đại học Thanh Hà chỉ mình cô gọi đến. Cúp máy xong, tôi vội xem lại tin nhắn cũ, những dòng quản sinh gửi bằng điện thoại Dương Dự. Đột nhiên khiến tôi thấy có gì đó. Tôi mở đoạn chat với Trương Cẩn ra xem, thì ra Trương Cẩn và quản sinh đều quen dùng dấu ngắt thay dấu phẩy. Chỉ là trùng hợp sao? Thói quen nhỏ như vậy, chắc chỉ người thân mới học lẫn nhau. Chẳng lẽ họ thân đến thế, hay là Trương Cẩn và quản sinh cùng phe, hoặc họ vốn dĩ là cùng một người? Một luồng lạnh buốt chạy dọc sống lưng. Không lạ gì, tôi vừa nói chuyện vụ án với Trương Cẩn xong, quản sinh đã rời khỏi phòng 902, bà ta chắc chắn đến 710 để giết nhân chứng như tôi, bịt đầu mối, giờ hẳn đã quay về 902 rồi. Chỉ cần tôi lỡ một bước, chắc chắn đã chết không toàn thây. Dù đang là kỳ nghỉ đông, người ở trường vốn ít, nhưng tôi lẩn trốn bấy lâu, chưa từng thấy ai khác trong ký túc ngoài tôi và quản lý. Quá bất thường, mà bà ta giết Dương Dự để làm gì? Tôi chỉ gặp cô ấy một lần khi còn sống, rõ ràng là cô gái dịu dàng. Người như thế có thể khiến ai hận đến mức phải giết? Hay quản sinh chỉ là kẻ giết người loạn trí? Tôi nghĩ mãi cũng không thông. Ngay giây sau đó bộp, một nhát rìu bổ thẳng vào cửa phòng tôi hét lên thất thanh. Lưỡi rìu sắc lạnh, lấp loáng ánh thép, và máu còn đang nhỏ xuống. Tiếng rìu chém cửa khiến tôi kinh hoàng. Tiếng canh két cứa vào tim gan, chẳng mấy chốc, cửa bị đục thành một lỗ lớn. Tôi hoảng loạn nhìn quanh, tìm đại thứ gì làm vũ khí. Nhưng trong phòng chỉ có mỗi cây móc phơi đồ, chẳng thứ gì đủ để phòng thân. Tôi nắm chặt cây móc, vung về phía cửa biến đi. Nhưng cú cua yếu ớt đó chẳng hề hấn gì. Chỉ thấy bà ta rút rìu ra khỏi cửa, lùi vài bước, rồi giơ rìu cao, lấy đà. Nhát rìu thứ hai giáng xuống điên cuồng. Tôi hét, cảnh sát cứu tôi với. Sao cảnh sát vẫn chưa tới? Tôi gần như vừa khóc vừa gọi báo án. Nhưng chuông reo mãi, điện thoại không sao kết nối được. Tôi run rẩy nhìn bà quản sinh. Đừng gọi nữa, vô ích thôi. Giọng bà ta trầm khàn, lạnh buốt. Tôi siết chặt cây móc trong tay. Đừng lại gần tôi, cảnh sát sắp đến rồi, đừng làm bậy. Nghe tôi nói thế, bà ta bật cười. Tiếng cười đó giống hệt lúc vừa giết Dương Dự. Rợn cả người. Nhưng chẳng mấy chốc, mặt bà ta xa sầm. Nếu cảnh sát có ích, thì con gái tao đâu chết, con gái bà. Đừng chờ nữa, chẳng ai đến cứu mày đâu. Mối thù của con gái, tao tự báo thù. Nói rồi, bà ta vung rìu lao thẳng. Tôi không biết con gái bà. Tôi hét lên, né sang một bên. Lưỡi rìu bổ mạnh xuống nền. Bà ta nghiêng đầu nhìn tôi, đôi mắt đỏ rực như máu. Tôi không dám nhìn tiếp, quay người liều chạy về phía cửa. Nhưng ngay giây sau đó, một bàn tay thô bạo túm chặt cổ tôi từ phía sau. Tôi điên cuồng gỡ tay bà ta, nhưng càng gỡ, bà ta bóp tôi chỉ phát ra vài âm thanh đứt quãng. Tầm mắt bắt đầu mờ dần, choáng váng. Chẳng lẽ tôi sẽ chết ở đây sao? Không, tôi không cam lòng. Không thể, tôi không cam tâm. Rõ ràng cảnh sát sắp đến rồi mà. Ngay giây sau, bà ta tung chân đá mạnh vào đầu gối tôi quỵ xuống đau điếng. Thiếu oxy khiến đầu tôi giật giật. Vết thương ở chân khiến tôi không đứng nổi. Tôi nằm trên nền ho sặc sụa. Cố mở mắt nhìn lên, bà ta đứng ngay trước mặt tôi, cao giơ lưỡi rìu lên. Khoảng cách này, lực đó, với tình trạng này, tôi không thể tránh. Có lẽ ông trời định tôi chết ở đây rồi. Tôi tuyệt vọng nhắm mắt lại, nhưng nỗi đau tưởng tượng không ập đến. Có tiếng động, tôi mở choàng mắt. Một bóng người lao đến đè gục bà quản sinh. Tôi lăn lộn bò dậy. Nhìn rõ khuôn mặt người đó là Dương Dự,
người đã chết. Chuyện quái gì đang xảy ra vậy? Con khốn, cút ngay cho tao. Bà ta và Dương Dự vật lộn dữ dội. Không thể nào. Cô ấy chẳng phải chết rồi sao? Tôi tận mắt thấy đầu cô ấy bị chém bay, sao còn sống được? Nhưng lúc này tôi chẳng kịp nghĩ, vội lao tới giúp cô ấy khống chế quản sinh. Nhưng sức của Dương Dự mạnh khủng khiếp. Thấy tôi nhào lên, cô ấy đẩy mạnh một cái, tôi bị hất ngã ngồi phịch xuống đất. Chạy đi, mau chạy đi, cô ấy hét lên với tôi. Không, tôi không bỏ cô. Tôi lao lên giẫm mạnh lên cổ tay quản sinh, bà ta thét lên một tiếng, bản năng buông dìu ra. Nhưng Dương Dự bỗng trở nên hoảng hốt. Tôi đã chết rồi, cái chết của tôi không liên quan đến tôi. Tôi chết lặng tại chỗ. Cô ấy nói cô ấy đã chết, vậy người trước mặt tôi là ai? Đồ khốn nạn, tất cả phải chết, đều phải chôn theo con gái tao. Quản lý hét lên điên loạn. Con gái hắn đã chết ư? Vậy cái xác tôi thấy, chẳng lẽ bà ta giết con gái mình? Đầu tôi đau nhói như sắp nổ tung. Dương Dự hét lên, chạy đi ra khỏi đây, cô sẽ hiểu hết. Ánh mắt cô ấy nhìn tôi cầu khẩn. Tôi cắn răng xoay người mở cửa. Vừa bước ra khỏi phòng, tôi ngã gục, mất ý thức. Tỉnh lại, mọi ký ức ùa về. Tôi và Dương Dự là bạn thân. Trương Cẩn là con gái của quản sinh. Bạn trai cô ta vừa gặp Dương Dự đã say mê, rồi ta nhẫn đá Trương Cẩn. Với cô ta, tình yêu là tất cả. Không chịu nổi cú sốc ấy, cô ta tự vẫn. Quản sinh đổ hết lỗi lên Dương Dự, nghĩ cô ấy cố tình quyến rũ khiến con gái mình bị ruồng bỏ. Bà ta vì cớ mất trí vì thương con, rồi ra tay giết Dương Dự. Tôi không thể chấp nhận việc đó, rồi mắc chứng trầm cảm hoang tưởng, dệt đi dệt lại mọi chuyện trong đầu, kể cả lần này. Phim hay, anh em nhớ like, share và subscribe ủng hộ Hồ Các Kinh Dị nhé. Chào anh em.